Hãy tưởng tượng một đất nước nơi tiếng còi báo động réo vang giữa đêm, những cánh đồng vàng rực từng là niềm tự hào, giờ loang lổ những vết bom và hàng triệu đôi chân vội vã đang rời khỏi quê nhà. Vậy mà giữa cảnh hỗn loạn ấy, có một điều kỳ lạ khiến người ta ngoảnh đầu nhìn lại. Người Ukraine, theo một cách nào đó, lại đang giàu hơn trước khi chiến tranh bùng nổ, và chính chiến tranh giúp họ đang giàu hơn. Đây không phải là chuyện bịa, đây chính là những con số từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, và nó hé lộ cho chúng ta câu chuyện ngày hôm nay. Hãy quay ngược thời gian về năm 2021 khi Ukraine còn được vỗ về bởi những ngày bình yên hiếm hoi. Lúc ấy thì kinh tế nước này khá ổn. Theo thống kê của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, mỗi người Ukraine có trung bình khoảng 4.878 đô la Mỹ trong túi trong một năm, ít nhất là trên giấy tờ. Còn nếu tính theo sức mua thực tế, con số này chắc chắn sẽ còn cao hơn rất nhiều, đủ để họ mơ về một tương lai tươi sáng. Những cánh đồng lúa mì trải dài bất tận, những lò thép rực lửa ngày đêm, tất cả như nhịp đập của một đất nước đang lớn lên từng ngày. Nhưng rồi, năm 2022 ập đến. Nga đã mở màn chiến dịch quân sự đặc biệt và Ukraine đã chìm trong khói lửa. Nhà máy tan hoang, cảng biển hóa thành đống gạch vụn, hàng triệu người khăn gói rời đi. Và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã thống kê được rằng kinh tế Ukraine lao dốc không phanh, mất tới 35% GDP chỉ trong vòng một năm. Mỗi người dân thu nhập trung bình giờ chỉ khoảng 3.714 đô la Mỹ và sức mua cũng tụt xuống rất nhiều. Nhưng Ukraine không chịu nằm yên trong bóng tối. Từ năm 2023, dù có chiến tranh, kinh tế bắt đầu hồi sinh. Quỹ tiền tệ quốc tế bắt đầu thống kê. GDP bình quân đầu người nhích lên và mỗi người Ukraine vào năm 2024 đã có thu nhập trung bình 5.005 đô la Mỹ, vượt qua cả mức trước chiến tranh. Sức mua tương đương hơn 19.000 đô la Mỹ, tức là gần gấp rưỡi ngày xưa. Nghe cứ như câu chuyện cổ tích giữa đời thực. Chiến tranh vẫn gầm vang, vậy tại sao người Ukraine lại giàu có hơn? Tại sao lại có một nghịch lý như vậy? Điều này có thể giải thích như sau. Từ Mỹ, châu Âu đến nhiều quốc gia khác, hàng trăm tỷ đô la Mỹ đã được gửi đến, không chỉ để giữ cho Ukraine đứng vững mà còn viết thêm một câu chuyện kinh tế đầy kịch tính giữa làn danh sinh tử. Vậy họ viện trợ tiền theo những hình thức nào và số tiền ấy hóa thành những gì cụ thể cho kinh tế Ukraine? Hình thức đầu tiên cũng là đơn giản nhất, đó là tiền mặt chạy thẳng vào ngân sách của Ukraine. Khi chiến tranh bùng nổ, thuế và doanh thu nội địa gần như tan biến, nhà máy đóng cửa, cảng biển bị phong tỏa, người dân chạy loạn. Chính phủ Ukraine đứng trước bờ vực không có tiền để trả lương cho công chức, không có tiền để nuôi quân đội và không có tiền để chăm sóc người bị thương. Thế nhưng những ông lớn như Mỹ và EU đã bước vào, mở ví không chút do dự. Mỹ với vai trò là anh cả đã bơm hơn 73 tỷ đô la Mỹ tính đến năm 2024, trong đó hàng chục tỷ là tiền mặt trực tiếp. Ví dụ năm 2022, Quốc hội Mỹ đã thông qua gói 45 tỷ đô la Mỹ, một phần lớn được chuyển thẳng cho Kiev để giữ cho guồng máy nhà nước không dừng lại. Tiền này hóa thành lương cho giáo viên đứng lớp giữa những tiếng còi báo động, hóa thành thuốc men cho bệnh viện giữa đống đổ nát và xăng dầu cho xe lao qua vùng chiến sự. EU thì cũng không chịu ngồi yên. Năm 2023, họ tung gói 18 tỷ euro, tương ứng với khoảng 19 tỷ đô la Mỹ dưới dạng hỗ trợ tài chính trực tiếp. Số tiền này được chuyển qua các đợt đều đặn giống như trợ cấp hàng tháng để Ukraine chi tiêu cho những nhu cầu cơ bản nhất. Nó có thể hóa thành những cây cầu bắc tạm qua sông, những ngôi trường được sửa chữa và những khoản trợ cấp dành cho những người bị mất nhà cửa. Nhưng không phải tất cả viện trợ đều là cho không và không hoàn lại như vậy. Một phần đến dưới dạng những khoản vay ưu đãi lãi suất thấp, thời gian trả kéo dài, đôi khi là được xóa nợ ngầm. Đó là những món hàng nóng như là vũ khí, xe tăng, tên lửa được mua bằng tiền của những nước viện trợ. Mỹ tiếp tục dẫn đầu viện trợ quân sự, nhưng đừng tưởng số tiền này đến tay Ukraine toàn bộ. Thực tế, phần lớn được chi ngay tại Mỹ. Lầu Năm Góc sẽ đặt hàng các công ty quốc phòng của Mỹ sản xuất tên lửa Patriot, sản xuất pháo hay là xe tăng Abrams rồi gửi sang Ukraine. Và viện trợ không chỉ đến từ tiền mặt hay súng đạn, viện trợ còn đến dưới dạng hàng hóa thiết yếu được mua bằng tiền của các nước tài trợ. Vậy là nền kinh tế của Ukraine, mà chính xác hơn là túi tiền của Ukraine đã dần hồi phục nhờ viện trợ của các nước. Nhưng còn có một điều đặc biệt nữa, đó là thu nhập bình quân đầu người Ukraine tăng lên bởi vì dân số của họ giảm đi. Năm 2021, tức là trước chiến tranh, Ukraine có khoảng 41 đến 42 triệu người. Con số này đã giảm so với thời kỳ Liên Xô tan rã, khi Ukraine từng có gần 52 triệu người vào năm 1991. Do tỷ lệ sinh thấp, di cư và mất Crimea cũng như một phần của Donbass. Dù sao 41 triệu người vẫn là một bức tranh đông đúc ở Kiev, thủ đô là nơi nhộn nhịp nhất với hơn 3 triệu người.
Odessa, thành phố cảng rực rỡ với gần 1 triệu người. Lệnh tổng động viên của Ukraine đã cấm đàn ông từ 18 đến 60 tuổi rời khỏi đất nước, trừ một số trường hợp đặc biệt. Và kết quả là phụ nữ, trẻ em trở thành những đối tượng chính trong cuộc di cư rời khỏi Ukraine. Hơn 90% người tị nạn chính là phụ nữ và trẻ em. Và tổng cộng hơn 6 triệu người đã rời đi, để lại một Ukraine thưa thớt hơn, từ 41 triệu người giảm xuống chỉ còn khoảng 35 cho đến 37 triệu người. Phần bánh kinh tế chia cho ít người hơn, và thế là tự nhiên mỗi người sẽ được nhiều tiền hơn một chút nếu chi ra thu nhập bình quân đầu người. Đây là một trong những cuộc di cư lớn nhất trong lịch sử châu Âu kể từ thời Thế chiến thứ hai. Những chuyến tàu đông nghẹt, hàng dài ô tô chờ ở cửa khẩu, đó là hình ảnh ám ảnh của cuộc chiến. Vậy họ đã đi đâu để khiến cho những người trong nước có thu nhập tăng cao, dù đôi khi chỉ là ảo ảnh? Mỗi người Ukraine ra đi đều có một điểm đến khác nhau, nhưng phần lớn đều tìm được chỗ dừng chân tại các quốc gia láng giềng. Đức là quốc gia tiếp nhận 1,2 triệu người Ukraine, biến họ trở thành một trong những cộng đồng tị nạn lớn nhất tại châu Âu. Berlin, Munich, Hamburg giờ đây trở thành mái nhà mới của hàng trăm nghìn người Ukraine. Ba Lan cũng tiếp nhận khoảng 1 triệu người tị nạn. Đất nước này là điểm đến đầu tiên của nhiều người Ukraine. Người Ba Lan đã mở rộng vòng tay, biến các nhà ga thành nơi trú ẩn, cung cấp thực phẩm và hỗ trợ công việc cho những người mới đến. Cộng hòa Séc là quốc gia tuy không quá lớn về mặt diện tích, nhưng cũng đã tiếp nhận khoảng 400.000 người Ukraine, con số đáng kinh ngạc nếu so với dân số khoảng 11 triệu người của Cộng hòa Séc. Rumania, Hungary hay Slovakia, những nước này cũng đón hàng trăm nghìn người Ukraine, tạo thành một làn sóng di cư khổng lồ lan rộng ra khắp châu Âu. Quay trở lại với câu chuyện về thu nhập của Ukraine. Thu nhập cao trên giấy tờ hay đó chỉ là ảo giác mà thôi? Để trả lời câu hỏi liệu cuộc sống hiện tại của người Ukraine thực sự có giàu có hơn như những con số trên giấy tờ mà Quỹ tiền tệ quốc tế IMF hay các tổ chức quốc tế công bố hay không, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào thực tế đời sống của họ giữa khói lửa chiến tranh. Những con số như thu nhập bình quân đầu người tăng lên từ hơn 4.800 đô vào năm 2021, tức là trước chiến tranh, lên hơn 5.000 đô vào năm 2024, hay sức mua tương đương cũng tăng lên. Nghe thì đẹp đẽ, nhưng chúng chỉ là một nửa của câu chuyện. Trên giấy tờ, đúng là người Ukraine đang giàu hơn thật, và Ukraine đã đạt được những bước tiến đáng kể. Nhưng thực tế thì không hẳn. Chiến tranh không chỉ là bom đạn trên chiến trường, mà còn là những vết thương sâu trong từng mái ấm. Hơn 10% nhà cửa đã bị phá hủy hoặc hư hại, theo thống kê của Ngân hàng Thế giới. Hàng triệu người mất nhà, sống chan chúc trong những căn hộ tạm bợ hoặc các trung tâm tị nạn ở Kharkov hay Dnipro, nơi Nga vẫn liên tục tạo áp lực. Họ phải sống trong hầm trú ẩn, không điện, thiếu nước ấm, chỉ có tiếng còi báo động làm bạn mỗi đêm. Trước chiến tranh, Ukraine được gọi là vựa lúa mì của châu Âu, nhưng giờ đây, ngay cả người dân trong nước cũng khó mà đủ ăn. Xuất khẩu ngũ cốc tuy hồi phục hơn nhờ hành lang biển đen thay thế, nhưng giá thực phẩm trong nước lại tăng vọt vì chi phí vận chuyển là rất cao và nó liên tục leo thang. Lạm phát vẫn khiến những bữa ăn của người Ukraine trở nên đạm bạc hơn. Việc làm cũng lại là một câu chuyện buồn. Hơn 6,7 triệu người đã rời bỏ đất nước và hàng trăm ngàn người khác đã tham gia quân đội, khiến lực lượng lao động teo tóp. Tỷ lệ thất nghiệp năm 2025 ở Ukraine dự kiến vào khoảng 17 cho đến 18%. Các ngành công nghiệp nặng ở phía đông như thép hay than gần như bị xóa sổ, trong khi việc làm mới ở phía tây như là xây dựng, IT hay hậu cần thì không đủ để bù đắp. Dòng tiền viện trợ khổng lồ từ phương Tây, từ Mỹ đã giúp Ukraine trả lương cho công chức, trợ cấp xã hội và sửa chữa cơ sở hạ tầng. Nhưng với người dân thường, những đồng tiền ấy hiếm khi chạm đến tay họ một cách trực tiếp, mà nó thường được gửi ra thẳng chiến trường. Ukraine so với Việt Nam thì sao? Về GDP bình quân đầu người, Ukraine từng có lợi thế trước chiến tranh. Năm 2021, con số này là hơn 4.800 đô, còn của Việt Nam lúc bấy giờ chỉ là gần 3.800 đô. Nhưng từ đó đến nay, Việt Nam đã tăng đều. Từ gần 3.800 đô vào năm 2021 thì GDP bình quân đầu người đã đạt khoảng 4.600 đô vào năm 2024 theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Con số này tuy thấp hơn Ukraine nhưng lại phản ánh một sự phát triển rất thực tế của người Việt Nam. Người dân có việc làm, hàng hóa dồi dào, đời sống được cải thiện và quan trọng sống ở Việt Nam rất sướng, rất hòa bình. Việt Nam không có chiến tranh, không phụ thuộc vào viện trợ mà tự lực tự cường vươn lên nhờ xuất khẩu và đầu tư nước ngoài, đặc biệt từ những nước như là Mỹ, Trung Quốc và Hàn Quốc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện nghịch lý này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.